chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo cardigan cột nơ như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu ở đây mình sử dụng đó là len miêu cotton 50g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 5 cuộn len miêu cotton. Và kim móc ở đây mình dùng có độ dày đó là 4mm. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần thân dưới cho chiếc áo. Thì để móc phần thân dưới, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình, và cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc và quấn qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên rồi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ ghi lên cho mình tổng cộng là 151 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 151 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng đầu tiên. Và để móc dòng đầu tiên, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 4 mũi móc xích nữa. 1 2 3 và 4. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình 6 chân móc đầu tiên, 1 2 3 4 5 và 6. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 7 là nằm ở đây, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua cho mình một chân móc và đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua một chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình một mũi móc kép. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ nhất. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tính luôn các mũi móc xích và mũi móc kép, thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 151 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 5 mũi móc xích, 1 2 3 4 và 5. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và bỏ qua cho mình chân móc thứ hai và đâm vào chân móc thứ ba, móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua cho mình một chân móc và đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ hai. Và bắt đầu từ dòng thứ hai này thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 151 chân mũi, tính luôn các mũi móc xích và mũi móc kép. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 16. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 16 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân dưới. Bước tiếp theo bắt đầu từ dòng thứ 17 trở đi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân trên cho mình. Thì để móc phần thân trên, trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay trái của mình tính qua là phần thứ nhất, tiếp tục là phần thứ hai và cuối cùng là phần thứ ba. Thì phần thứ nhất và phần thứ ba có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 37 chân mũi cho mỗi phần, và phần thứ hai có tổng số chân mũi là 77 chân mũi. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần thứ nhất trước nha. Thì ở phần rì phía bên tay phải của phần thứ nhất này, để tạo được phần của áo thì các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi cho mỗi dòng, và cụ thể cách giảm mũi sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 2 mũi móc xích, 1 và 2. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc thứ hai và đâm vào chân móc thứ ba này, móc lên cho mình một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã giảm đi cho mình 2 chân mũi rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua cho mình một chân móc và đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của phần thứ nhất. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ 17, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 35 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 18, và để móc dòng thứ 18 đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 5 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và bỏ qua cho mình chân móc thứ hai, đâm vào chân móc thứ ba là nằm ở đây, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà còn lại
4 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 18 và còn lại 4 chân móc cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi bằng cách là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua cho mình một chân móc, đó là chân móc thứ 32, đâm vào chân móc thứ 33 này, kéo lên qua một lần, sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua chân móc thứ 34 và đâm vào chân móc thứ 35 này, kéo lên qua một lần. Sau khi đã có 3 đầu len cùng kim như thế rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc và kéo lên qua 3 đầu len này cho mình. Như vậy là ở đây các bạn đã giảm xong cho mình 2 chân mũi rồi và các bạn đã móc xong dòng thứ 18 và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 33 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 19 và bắt đầu từ dòng thứ 19 trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ giảm mũi của dòng thứ 17 và dòng thứ 18. Và các bạn cứ lặp lại các bước giảm mũi như vậy cho đến hết dòng thứ 30. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 30 và nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 30 rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 9 chân mũi. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 30 thì các bạn đã tạo xong phần cổ rồi. Như vậy bắt đầu từ dòng thứ 31 trở đây thì các bạn không cần giảm mũi nữa mà các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình. Và cách móc dòng thứ 31 sẽ tương tự giống như là dòng thứ 2 mình đã hướng dẫn. Và bắt đầu từ dòng thứ 31 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 31 này mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 9 chân mũi. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 34. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 34 rồi thì các bạn đã móc xong vòng thứ nhất và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết lên lại cho mình bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo móc nối này lại cho chặt. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ 3 cho mình. Và cách móc phần thứ 3 này cũng sẽ tương tự giống như là phần thứ nhất mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là bên phía giảm mũi các bạn sẽ giảm mũi ở bên phía ngược lại so với lại phần thứ nhất. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ 3 nha. Các bạn đã móc xong phần thứ 3 rồi, tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thứ 2 cho mình. Và để móc phần thứ 2 trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của phần thứ 2, cũng chính là phần lỗ đầu tiên. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 3 mũi móc xích, 1, 2 và 3. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 2 này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua cho mình một chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 2 mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 17 của phần thứ 2 này và còn lại một chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Khi mà các bạn đã móc dòng thứ 17 và còn lại một chân móc cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc cuối cùng này, cũng chính là phần lỗ cuối cùng. Sau đó thì móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 17 rồi và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 77 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 18. Và cách móc dòng thứ 18 này cũng sẽ tương tự giống như là dòng thứ 17 mình đã hướng dẫn. Và bắt đầu từ dòng thứ 18 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 17 và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 34. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 77 chân mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 34 Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 34 của phần thứ 2 rồi thì các bạn đã móc xong phần thứ 2 và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua và tạo 2 phần vai cho mình. Thì để tạo được 2 phần vai trước hết đó là các bạn cần phải chia phần thứ 2 này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay phải của mình tính qua là phần A, tiếp tục là phần B và cuối cùng là phần C. Và phần A và phần C có tổng số chân mũi là giống nhau là 9 chân mũi và phần B có tổng số chân mũi là 59 chân mũi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần A này với lại phần thứ nhất. Và ở đây mỗi một phần gồm có 9 chân mũi thì các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn. Và cụ thể cách nối sẽ là như sau.
Như vậy là các bạn đã nối xong phần vai thứ nhất rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần vai thứ hai cho mình bằng cách là các bạn sẽ nối phần C với lại phần thứ ba, và cách nối cũng sẽ tương tự giống như là phần vai thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai thứ hai. Sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần tay áo cho mình. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần tay áo nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì để móc phần tay áo nằm ở phía bên tay trái, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của phần thứ hai nằm ở dòng thứ 16 là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ bắt đầu móc lên dòng thứ nhất của phần tay áo, và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 5 mũi móc xích. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân móc, đó là chân móc nằm ở phần giữa của mũi móc kép. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp là chân móc nằm ở phần đầu của mũi móc kép và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, bỏ qua cho mình một chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp nằm ở phần đầu và móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ nhất và còn lại hai chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và còn lại hai chân móc cuối cùng như thế rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích và các bạn sẽ bỏ qua hai chân móc cuối cùng này, và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời, và tổng số chân mũi hiện giờ các bạn đang có cho dòng thứ nhất là 72 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 5 mũi móc xích, 1 2 3 4 và 5. Sau đó thì các bạn sẽ xoay lại vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân móc và đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, tiếp tục bỏ qua một chân móc và đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ hai. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba, và bắt đầu từ dòng thứ ba trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ nhất và dòng thứ hai. Đó là đối với dòng lẻ thì các bạn sẽ xoay ra mặt ngoài để móc, còn đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong để móc, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 39. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 39 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân của tay áo. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 40. Bởi dòng thứ 40 này các bạn sẽ móc phần viền tay áo cho mình. Bởi phần viền tay áo này thì các bạn sẽ móc phần viền nhún bèo, và để móc phần viền nhún bèo thì các bạn cần phải tăng mũi cho mình. Và cụ thể cách móc dòng thứ 40 sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, 1 2 và 3. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ hai, cũng chính là phần lỗ đầu tiên, và móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ ba và móc lên cho mình một mũi móc kép trên một chân móc. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ tư, cũng chính là phần lỗ thứ hai, và móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại công thức tăng mũi, đó là đối với chân mũi lẻ thì các bạn sẽ móc một mũi móc kép trên một chân móc, còn đối với chân mũi chẵn thì các bạn sẽ móc liên tục cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân, và các bạn cứ lặp lại công thức như vậy cho đến hết dòng thứ 40. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 40 rồi thì để kết thúc dòng thứ 40 các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của mũi móc xích thứ ba là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Thì như vậy là các bạn đã móc xong phần tay áo rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thôi để cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo móc nối lại cho thật chặt. Và với phần tay áo còn lại nằm ở phía bên tay phải thì cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần tay áo thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo thứ hai. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần tay áo còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào móc phần viền vạt áo và cổ áo. Thì để móc phần viền vạt áo và cổ áo, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất nằm ở phía bên tay trái, cụ thể là
chân mũi móc xích thứ hai tính từ tay trái tính qua là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, tiếp tục đâm vào chân mũi móc xích thứ hai này, móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu đâm vào các chân mũi còn lại và móc lên cho mình các mũi móc đơn cho đến hết một vòng. Cụ thể là các bạn sẽ móc đến hết chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay phải là nằm ở đây. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền vải áo và cổ áo rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần dây cột cho mình. Thì để móc phần dây cột trước hết đó là các bạn cần phải xác định được 4 điểm mà các bạn móc phần dây cột. Cụ thể điểm thứ nhất là nằm ở chân mũi đầu tiên của dòng thứ 16 và điểm thứ hai là nằm ở chân mũi đầu tiên của dòng thứ 11 thuộc về phần vải áo nằm ở phía bên tay trái, và điểm thứ ba và điểm thứ tư sẽ nằm đối xứng so với lại điểm thứ nhất và điểm thứ hai và thuộc về phần vải áo nằm ở phía bên tay phải. Và sau khi mà các bạn đã xác định được 4 điểm rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào móc phần dây cột thứ nhất cho mình. Và để móc phần dây cột thứ nhất, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên thuộc về điểm thứ nhất là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên cho mình tổng cộng là 60 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ cho mình 60 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một động và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Như vậy là các bạn đã hoàn thành xong phần dây cột thứ nhất rồi. Với 3 phần dây cột còn lại cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần dây cột thứ nhất mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong 3 phần dây cột còn lại. Khi mà các bạn đã móc xong 3 phần dây cột còn lại rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc áo. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo cardigan cột nơ như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại comment ở phía bên dưới, mình sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu thấy video của mình hữu ích thì các bạn hãy nhấn like, và nếu đây là đầu tiên các bạn ghé đến kênh của mình thì đừng quên hãy nhấn nút subscribe hoặc là nút đăng ký để đón xem được những video về hướng dẫn móc len mới nhất từ kênh của mình nha. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.